Trên biển Caribe, một gia đình hạnh phúc đang có một kỳ nghỉ tuyệt vời cùng nhau. Trên du thuyền, người mẹ, Julia, nhảy xuống nước để bơi, và trong lúc đang cố gắng thư giãn, cô cảm thấy có gì đó lạ. Tuy nhiên, cô không thấy gì xung quanh mình, nên cô cho rằng đó là do trí tưởng tượng. Vài giây sau, cảm giác kỳ lạ quay trở lại. Cô vẫn không thể nhìn thấy gì, nhưng điều này làm cô lo lắng, vì vậy cô bắt đầu bơi trở lại du thuyền. Đột nhiên, có thứ gì đó bắt đầu kéo chân cô, và cô tuyệt vọng la lên cầu cứu. Con gái cô, Cassie, không nghe thấy vì đang đeo tai nghe, trong khi chồng cô, Tom, và con trai, Ben, đang bận câu cá. Julia tiếp tục vật lộn để nổi trên mặt nước, và việc la hét ngày càng khó khăn hơn vì nước tràn vào miệng. Ngay sau đó, Tom nhận ra đã một lúc không thấy Julia, và tìm kiếm trên du thuyền, cho đến khi cuối cùng anh nhìn thấy vợ mình gặp nguy hiểm. Sau khi gọi các con, Tom lái du thuyền đến gần Julia hơn và nhảy xuống nước. Anh nhanh chóng tiếp cận vợ mình, ôm chặt cô để giúp cô nổi. Anh bơi trở lại du thuyền, và bọn trẻ giúp họ lên tàu. Gia đình an ủi Julia, người không biết chuyện gì đã xảy ra, và đổ lỗi cho một dòng hải lưu. Tối hôm đó, gia đình tổ chức sinh nhật cho Ben, với quà và bánh kem. Cassie nhận được cuộc gọi từ bạn trai, nên cô ra ngoài cùng laptop để nói chuyện riêng. Anh ấy cho cô thấy những đám mây sấm sét khổng lồ đã xuất hiện trên bầu trời thành phố, trước khi cuộc gọi video bị nhiễu và đứng hình. Cassie vội vã quay lại với gia đình, để kể cho họ nghe chuyện đã xảy ra, và Tom cho rằng đó là do ở quá xa đất liền nên không có tín hiệu tốt. Đúng lúc đó, họ nghe thấy một tiếng động và đi ra ngoài thì phát hiện một đàn cá voi đang bơi qua. Tom giải thích rằng cá voi đi theo từ trường của trái đất, nhưng khi các cơn bão gây ra bất thường, những con cá voi bối rối sẽ đi theo cơn bão vào bờ thay vì di cư. Đột nhiên, du thuyền rung lắc khiến Ben ngã. Tom lo lắng rằng có thứ gì đó có thể đã làm hỏng du thuyền, vì vậy anh lặn xuống để kiểm tra kỹ hơn. Sau vài giây tìm kiếm, Tom ngoi lên với một vết cắt trên vai. Julia khâu vết thương, trong khi Tom giải thích rằng anh cảm thấy có gì đó sau lưng, và khi anh quay lại, anh bị chân vịt cắt trúng. Bất cứ thứ gì bơi gần anh đều rất lớn, nhưng anh không thể nhìn thấy nó. Điều Tom phát hiện là du thuyền bị hư hỏng nặng, vì vậy họ cần gọi cứu hộ. Julia liên tục thử bộ đàm của du thuyền, trong khi Cassie tiếp tục tìm tín hiệu trên điện thoại, nhưng vô ích. Đột nhiên, cô giật mình vì một sinh vật lạ, nhưng đó chỉ là Ben đang đeo mặt nạ để trêu chọc. Cuối cùng, du thuyền ngừng hoạt động và mắc kẹt giữa biển. Julia bắt được một giọng nói trên radio, nhưng toàn là tiếng ồn không rõ ràng. Tom nói họ có đủ nước và thức ăn cho 4 ngày, vì vậy họ sẽ phải đợi một chiếc thuyền đánh cá đi qua. Đột nhiên, radar phát hiện thứ gì đó gần đó, và gia đình nghe thấy một tiếng động lạ. Họ vội vã chạy ra ngoài và kinh hoàng khi chứng kiến nhiều thiên thạch rơi xuống trái đất, tạo ra những tác động lớn khi va chạm. Một thiên thạch rơi xuống vùng nước gần đó, vì vậy Tom vội vàng cố gắng khởi động lại du thuyền. Khi động cơ đang vật lộn để tiến lên, một thiên thạch khác rơi xuống và va vào khu vực. Cả gia đình ôm chầm lấy nhau trong sợ hãi, và Tom nhận ra rằng những quả cầu lửa đó không phải là thiên thạch, chúng là vệ tinh. Sau đó, Ben chỉ vào làn khói bốc ra từ du thuyền. Tom kiểm tra và xác nhận động cơ đã bị cháy. Gió bắt đầu nổi lên, vì vậy cả gia đình trốn vào trong, không để ý rằng la bàn đang quay điên cuồng. Du thuyền bắt đầu rung lắc và Ben lại bị ngã, lần này cậu bị thương. Khi những con sóng đập vào du thuyền, Tom vật lộn với gió để lấy áo phao từ một chiếc hộp bên ngoài và mang chúng cho gia đình. Đúng lúc đó, điện tắt ngóm. Vì vậy, Tom nhanh chóng nhấn một nút trên hộp điện. Khi đèn sáng trở lại, Ben nhận thấy mũi Julia đang chảy máu. Khi Julia bắt đầu chóng mặt, Cassie chạy đến bồn rửa để nôn. Tom tiếp tục thử bộ đàm nhưng vô ích. Đột nhiên, cả gia đình nghe thấy một tiếng rít chói tai và gió ngày càng mạnh hơn. Julia cố gắng giữ chặt cửa, tuy nhiên, một cửa hầm vẫn bị bung ra, và chẳng mấy chốc gió làm vỡ cửa sổ. Tom đốt một quả pháo sáng trước khi bóng tối bao trùm. Sáng hôm sau, cả gia đình thức dậy và họ bị sốc khi nhận ra mình đã sống sót sau cơn bão, mặc dù du thuyền gần như đã bị phá hủy. Gia đình đi ra ngoài chỉ để phát hiện ra rằng tất cả các đại dương trên thế giới đã biến mất, và bây giờ du thuyền bị mắc kẹt trên cạn. Sau khi kinh ngạc nhìn vào sa mạc, gia đình cố gắng nghĩ xem phải làm gì. Cassie tìm kiếm tín hiệu, nhưng không có gì xảy ra, và Ben chơi với 2 con cua đã khô. Tom kiểm tra la bàn và nhận thấy các cực đã bị đảo ngược. Lần cuối cùng điều này xảy ra là hơn 700.000 năm trước. Cassie suy sụp khi cô nhận ra bạn trai mình chắc đã không còn, và chạy đi trốn, đuổi mẹ đi khi bà cố gắng an ủi cô. Trong khi Julia và Tom kiểm tra xem những vật dụng nào còn sót lại sau vụ việc, Ben buộc những quả bóng bay sinh nhật của mình vào một tảng đá với hy vọng thu hút sự chú ý của những người sống sót khác. Tiếp theo, Tom lại thử bộ đàm và liên lạc được với một người đàn ông tên là Noah, thuyền trưởng của một tàu ngầm.
Tàu của ông cũng bị mắc kẹt trên cạn, và ông xác nhận rằng các cực từ đã đảo ngược, khiến đại dương rút đi và nhấn chìm các lục địa. Ma chưa tìm thấy những người sống sót nào khác và nói rằng hầu hết các hệ thống liên lạc đều đã hỏng. Vì thỉnh thoảng có những chuyển động địa chấn, ông kết luận rằng các cực sẽ đảo ngược một lần nữa, và biển có thể sẽ quay trở lại trong một tuần nữa. Ma khuyên gia đình nên trèo lên nơi cao nhất có thể, vì mọi thứ sẽ trở nên dữ dội khi điều đó xảy ra. Cộng sự của ông đã thiệt mạng trong vụ việc, và tàu ngầm còn chỗ cho 3 người. Julia và Tom thuyết phục ông cứu các con của họ, vì vậy ông cho họ tọa độ của mình. Tom tính toán rằng họ sẽ mất 2 hoặc 3 ngày để tìm thấy tàu ngầm. Vì vậy, anh bảo cả gia đình hãy ngủ một giấc thật ngon, vì họ sẽ khởi hành sớm vào ngày mai. Sáng hôm sau, gia đình đang đóng gói đồ đạc thì Tom nhìn thấy thứ gì đó đang di chuyển gần đó. Đó là một người đàn ông đi khập khiễng với một cây lao tự chế và một con chó không ngừng sủa. Tom đến gần và đưa cho ông ta một chai nước, nhưng anh không hiểu ngôn ngữ của người đàn ông. Sau khi uống xong, người lạ mặt dùng chai nước tấn công Tom và đá vào mặt anh. Julia hoảng sợ chạy đến, nhưng đã quá muộn. Gã đó đã dùng lao tấn công vào bụng Tom. Cơ thể Tom co giật trong vài giây, trước khi gã đó ra tay ở cổ anh. Tiếp theo, người đàn ông bắt đầu đuổi theo Julia và thậm chí ném cây lao, nhưng chỉ làm sượt qua vai cô. Điều này không ngăn được Julia chạy vội về du thuyền để đến với các con, bảo chúng trốn đi trong khi cô khóa cửa. Hai chị em trốn vào bên trong ghế sofa, và Julia đưa cho chúng khẩu súng bắn pháo sáng trước khi lấy một con dao và trốn trong phòng tắm. Người đàn ông đập cửa cho đến khi mở được nó và xông vào trong. Hắn lấy một ít thức ăn và bắt đầu lục soát du thuyền, cuối cùng đi đến phòng tắm. Julia tìm cách tránh hắn bằng cách trèo ra ngoài qua một lỗ hổng trên tường. Gã đó nhìn ra ngoài và không thấy cô, nhưng khi Julia cố gắng lẻn đi, con chó bắt đầu sủa về phía cô. Đột nhiên nó lao vào cô, vật cô xuống đất, khiến Julia không còn lựa chọn nào khác ngoài việc dùng dao hạ gục nó. Người lạ nghe thấy tiếng chó rên rỉ và đi ra thì tìm thấy xác của nó, khiến hắn suy sụp. Trong khi đó, Julia lẻn quanh du thuyền và trèo lên nóc để có thể vào lại bên trong qua cửa sổ vỡ. Không may, người đàn ông tìm thấy cô trước và đánh ngã cô bằng một cú đấm. Julia bám vào đồ đạc khi hắn cố gắng kéo cô đi, và trong lúc giằng co, cô đã đá hắn ra. Sau đó, gã đó giẫm lên cổ tay cô để làm cô rơi con dao. Hắn túm tóc cô và đập mặt cô xuống sàn, trước khi ném cô lên ghế sofa để bắt đầu ghì chặt cổ cô. Bọn trẻ đã chứng kiến mọi chuyện và không thể chịu đựng được nữa, vì vậy Cassie bước ra và bắn pháo sáng vào người đàn ông. Một ngọn lửa ngay lập tức bắt đầu lan ra khắp du thuyền, vì vậy bọn trẻ chạy ra ngoài, nhưng Julia quay lại để đá vào mặt gã kia và lấy bản đồ có tọa độ, cùng với túi của họ. Ben và Cassie ôm lấy thi thể của cha mình, và ngay sau đó Julia cũng tham gia, để họ có thể cùng nhau nói lời từ biệt trong nước mắt. Đúng lúc đó, gã đàn ông đáng sợ bước ra khỏi du thuyền, vì vậy gia đình bắt đầu bỏ chạy trong khi du thuyền phát nổ trong một vụ nổ lớn. Một thời gian sau, gia đình dừng lại ở một thác nước nhỏ để nghỉ ngơi. Cassie tự hỏi liệu gã điên đó có tìm đến họ vì những quả bóng bay không, điều này khiến Ben cảm thấy tội lỗi. Julia trấn an con trai rằng đó không phải lỗi của cậu và thúc giục cả nhà tiếp tục đi, vì gã kỳ lạ đó vẫn đang theo sau họ. Tại một cái ao nhỏ, Ben bị thu hút bởi xác của một con cá mập đầu búa. Đúng lúc đó, Julia thấy gã đàn ông sắp đuổi kịp họ, vì vậy gia đình lại bắt đầu chạy. Họ đi xuống một cồn cát và phát hiện ra một đống chất thải độc hại, vì vậy họ phải cẩn thận chạy vòng qua nó. Một lúc sau, có vẻ như họ đã cắt đuôi được kẻ truy đuổi. Khi họ tiếp tục cuộc hành trình, họ liên tục nhìn thấy những thứ khác bị mắc kẹt trên mặt đất, như những sinh vật biển lớn không còn sống, và tất cả rác thải nhựa từ đáy đại dương. Khi Ben bắt đầu đi chậm lại, Julia nhận thấy cậu sắp bị mất nước và dừng lại để mọi người có thể nghỉ ngơi. Cô kinh hoàng nhận ra chai nước đã gần cạn, và Cassie nhận ra có lẽ mình đã không đóng chặt nắp. Julia la mắng cô vì sự bất cẩn, nhưng Cassie nói điều đó không quan trọng, vì đằng nào họ cũng không thể sống sót qua chuyện này. Sau một cuộc tranh cãi dài đầy tiếng la hét, cuối cùng gia đình vẫn tiếp tục đi. Cả nhóm tìm thấy một chiếc máy bay bị rơi và giật mình vì một chuyển động đột ngột, nhưng đó chỉ là những con chim. Gia đình quyết định sẽ qua đêm bên trong máy bay. Họ cùng nhau ăn nhẹ, và Julia đau lòng khi tìm thấy một bức ảnh gia đình bên trong áo khoác của Tom. Cassie hỏi về câu chuyện bố mẹ cô đã gặp nhau như thế nào, vì vậy Julia kể lại Tom đã đến bệnh viện nơi cô làm việc và trở thành bệnh nhân của cô. Anh đã tỏ tình với cô bằng hoa và một bài thơ hay. Vào nửa đêm, Cassie rời khỏi máy bay để đi vệ sinh. Đột nhiên, gã đàn ông đáng sợ bất ngờ xuất hiện từ phía sau, nhưng Julia đã lao vào hắn trước và liên tục tấn công hắn với nỗi đau và cơn thịnh nộ được giải phóng. Cassie phải giúp mẹ bình tĩnh lại bằng một cái ôm. Sáng hôm sau, thi thể đầy bọ chét. Gia đình nhận thấy nó có nhiều vết cắn,
vì vậy chắc hẳn có một loài động vật nào đó đang ẩn náu trong khu vực. Sau khi cả nhóm rời đi, một bầy cua chui ra từ miệng người đàn ông. Vài giờ sau, Julia và Cassie dừng lại để xem bản đồ, nhưng Ben cứ tiếp tục đi, ngay cả khi Julia bảo cậu dừng lại. Cậu tuyệt vọng úp mặt vào một vũng nước để uống, và Julia nhanh chóng kéo cậu lại, giải thích rằng nước lạ có thể khiến cậu bị bệnh. Gia đình tiếp tục cuộc hành trình và phải che đầu để bảo vệ khỏi cái nắng như thiêu đốt. Ben bắt đầu cảm thấy chóng mặt, vì vậy khi họ phát hiện ra một đống ghế cũ, Julia và Cassie đã dùng chúng để dựng một nơi trú ẩn tạm thời. Julia tiêm thuốc cho Ben, và họ đồng ý qua đêm ở đó. Sáng sớm, Julia thức dậy vì nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Cô rời khỏi nơi trú ẩn để điều tra và kinh hoàng khi phát hiện ra một bầy cua đang đến gần. Julia vội vàng đánh thức các con, và cả gia đình bắt đầu chạy nhanh nhất có thể. Họ bắt gặp một con tàu chở hàng khổng lồ và chạy về phía nó, nhận thấy 3 thành viên thủy thủ đoàn vẫn còn sống. Người phụ nữ muốn giúp họ, nhưng 2 người đàn ông từ chối, và cả nhóm trốn vào bên trong một container, và họ khóa lại để không cho gia đình vào. Đàn cua đã gần đến nơi, vì vậy, Julia bảo các con trèo lên nóc container. Khi cô cũng bắt đầu trèo lên, đàn cua bắt đầu kẹp dữ dội vào chân cô. Hai chị em phải giúp mẹ mình lên, trước khi bà bị kéo xuống. Có một lỗ hổng bên hông container, vì vậy một nửa số cua đã chui vào trong. Các thành viên thủy thủ đoàn nổ súng, nhưng có quá nhiều sinh vật. Chẳng mấy chốc, đàn cua áp đảo và hạ gục 2 công nhân. Người đàn ông cuối cùng trèo đến một lỗ hổng trên trần nhà, nhưng bị đàn cua kéo xuống và kết liễu luôn. Sau đó, Julia băng bó vết thương ở chân và ngất đi. Một lúc sau, cô tỉnh dậy trong một trận bão cát và thấy mình đang ở một mình. Cô hoảng hốt khi đi xuống để tìm các con, mặc dù trước tiên cô đã lấy vật dụng phòng thân của người phụ nữ đã qua đời. Nghe thấy tiếng mẹ la hét, Cassie nhanh chóng quay lại và giải thích rằng họ đã đi ra ngoài để tìm kiếm sự giúp đỡ, nhưng họ không tìm thấy ai cả. Sau đó họ đoàn tụ với Ben, người đã tìm thấy một container mở để họ có thể nghỉ ngơi cho đến khi cơn bão tan. Julia dùng bật lửa của Tom để làm khô vết thương, điều này cực kỳ đau đớn. Khi cơn bão tan, gia đình tìm thấy một loạt chai nước trong một container khác. Tiếp theo, họ kiểm tra các thi thể và phát hiện ra một bộ đàm cùng một khẩu súng. Julia gọi cho Noah và thông báo rằng cô đã làm mất bản đồ. Đáp lại, Noah tiết lộ ông đã bị tấn công bởi các loài chân đốt, đó là những sinh vật từ vực thẳm. Có vẻ như oxy đã khiến chúng phát điên. Noah bảo gia đình hãy nhanh lên, vì các thiết bị của ông đã tính toán được rằng biển sẽ quay trở lại nhanh hơn dự kiến, vì vậy họ chỉ còn vài giờ nữa. Ông bắn một quả pháo sáng, và gia đình bắt đầu đi về hướng đó. Sau một quãng đường dài, gia đình tìm thấy một cái bồn cầu bị hỏng và Ben đi vệ sinh vào đó. Cuối cùng họ cũng có thể nhìn thấy tàu ngầm ở gần đó, nhưng họ sẽ phải băng qua một khối đá khổng lồ để đến được đó. Khi họ đi qua, những bức tường bắt đầu rung chuyển và đá bắt đầu rơi xuống, gây ra một trận lở đá lớn. Julia kịp thời đẩy các con ra khỏi đường đi và lùi lại để tránh bị đè bẹp. Bây giờ có một bức tường đá chặn đường giữa họ. Julia bảo các con hãy tiếp tục đi mà không có cô, nhưng Cassie từ chối và khăng khăng rằng mẹ cô nên thử leo lên. Một cuộc tranh cãi nổ ra, và sau nhiều tiếng la hét, Julia hứa rằng cô sẽ tìm các con sau. Cassie miễn cưỡng cuối cùng cũng kéo em trai đi. Hai đứa trẻ trèo qua phần còn lại của khối đá và chạy về phía tàu ngầm, chỉ để thấy Noah đang chảy máu ở bên ngoài. Ông giải thích rằng ông không qua khỏi, vì vậy bọn trẻ có thể lấy tàu ngầm. Nhận ra họ sẽ có thêm một chỗ, Cassie chạy lại để tìm mẹ. Trong khi đó, Julia kinh hoàng khi thấy đàn cua đang đến gần và nổ súng. Cô hạ gục được vài con, nhưng bầy cua quá lớn và cô không thể chống lại tất cả. Đúng lúc đó, Cassie xuất hiện trên đỉnh bức tường và đưa tay ra. Vì vậy, Julia bắt đầu leo lên nhanh nhất có thể với cái chân bị thương. Với sự giúp đỡ của Cassie, cô đã sang được phía bên kia, và họ cùng nhau chạy đến tàu ngầm. Ben đã đứng sẵn trên nóc tàu và nổ súng để đánh lạc hướng đàn cua, trong khi gia đình anh cũng leo lên. Đàn cua tìm thấy thi thể của Noah và ngay lập tức ăn nó. Julia lấy khẩu súng và tiếp tục bắn, trong khi bảo các con vào trong. Khi chúng đã an toàn, cô nhận ra mình đã hết đạn, vì vậy cô ném khẩu súng về phía đàn cua và vào trong cùng các con. Gia đình đảm bảo khóa cửa hầm cẩn thận và quan sát đàn cua bao vây tàu ngầm qua các cửa sổ. Đúng lúc đó, đại dương cuối cùng cũng trở lại. Vì vậy, ba mẹ con vội vã vào chỗ ngồi, thắt dây an toàn trước khi nắm tay nhau. Những con sóng dữ dội sớm ập vào tàu ngầm và bắt đầu quăng cục nó, khiến Julia nhìn thấy lại những hình ảnh về mọi thứ đã xảy ra và Cassie thì nôn mửa. Ngay sau đó, tiếng rít chói tai quay trở lại và làm cả gia đình bất tỉnh. Một thời gian sau, Julia và các con tỉnh dậy và vui mừng xác nhận rằng họ vẫn còn sống.
Họ mở khóa cửa hầm và đi ra ngoài và phát hiện ra rằng những con sóng đã đưa tàu ngầm đến một thành phố bị phá hủy. Điều đó có nghĩa là có hy vọng để sống sót và xây dựng lại. Tóm tắt phim và review phim đến đây đã hết. Hãy để lại bình luận, like và đăng ký kênh Tân Hoàng Phước TV để ủng hộ kênh và để xem review nhiều phim mới nhất nhé.